Tiêu Chiến và Dương Tử mang lại 100 triệu lượt xem và những màn trình diễn biến hóa ngoạn mục giúp phim The Rest of My Life được đánh giá cao. Phim truyền hình cũ vẫn có sức hút khó cưỡng, và Lời thề tình yêu với sự tham gia của Dương Tử và Tiêu Chiến chắc chắn nằm trong danh sách này. Bộ phim này khá độc đáo, bạn có thể nghĩ nó dập khuôn nhưng nó lại cuốn hút đến mức bạn không thể ngừng xem. Bạn có thể nghĩ nó mới mẻ nhưng nó cũng có khá nhiều chi tiết cũ, ấy vậy mà tâm lý mâu thuẫn này lại thu hút được một lượng lớn người hâm mộ nhiệt tình. Giới thiệu chỉ đơn giản bằng cách thực tế, những bộ phim tình cảm lãng mạn khác thường có nam chính là những CEO hống hách và nữ chính ngây thơ, trong sáng, nhưng phần đời còn lại phá vỡ mọi quy ước. Nhân vật của Tiêu Chiến, bác sĩ Cố Vi, thuê một căn hộ với giá 6.000 nhân dân tệ một tháng, không phải biệt thự cũng không phải máy bay riêng, phản ánh chân thực cuộc sống chật vật của giới trẻ thành thị. Nhân vật của Dương Tử, Lâm Chí Hiếu, cũng giống như những người bạn thân thiết của chúng ta, cô tranh cãi với bố về ước mơ của mình và say đắm người mình thầm thương trộm nhớ. Chuyện tình của họ vô cùng chân thực, nhắn tin, đi dạo, ăn lẩu, đó chính là cuộc sống thường nhật của những người đang yêu. Phải nói rằng, phần đời còn lại đã khéo léo tránh bị lãng mạn hóa quá mức, trong khi các bộ phim khác vẫn còn đang loay hoay với những màn đập tường và đập giường. Cố Duy và Lâm Chí Tiêu đã trò chuyện về cuộc sống trên sân thượng trong làn gió chiều, không hề cố ý ngọt ngào, nhưng vẫn vừa đủ ngọt ngào, không hề cố ý làm đau lòng, nhưng vẫn khiến khán giả cười rồi khóc theo nhân vật. Hơn nữa, bộ phim này không hề tham lam chút nào. Nó có thể dễ dàng thêm vào một vài tình tiết kịch tính, nhưng nó đã chọn cách tiết chế. Nữ phụ tuy cũng thích nam chính, nhưng cô ấy không ác ý đến mức chơi chẽn. Nam phụ tuy xuất sắc nhưng không hề can thiệp một cách gượng ép. Ngay cả cốt truyện đau lòng nhất về căn bệnh ung thư dạ dày của cha Lâm cũng không bị cố tình phóng đại thành bi kịch, mà ngược lại trở thành cơ hội hàn gắn tình cảm cha con. Cách tiếp cận này khiến trải nghiệm xem phim trở nên thoải mái và thú vị. Nói về tình cảm gia đình, đây chắc chắn là điểm nhấn quan trọng của phần đời còn lại. Hành trình từ căng thẳng và xung đột giữa Lâm Chí Hiếu và cha cô đến sự thấu hiểu lẫn nhau đã khiến vô số khán giả rơi nước mắt. Cảnh người cha bí mật trở về quê nhà để lấy lại cuốn sổ ghi chép thời thơ ấu của con gái, mong muốn hoàn thành dự án 100 điều nên làm cùng cha, đã thể hiện hoàn hảo bản chất của tình phụ tử Trung Quốc. Ai bảo phim tình cảm lãng mạn chỉ tập trung vào tình yêu? Phần đời còn lại chứng minh rằng tình cảm gia đình cũng có thể cảm động không kém. Dĩ nhiên, thành công của bộ phim này phần lớn nhờ vào diễn xuất của Dương Tử và Tiêu Chiến. Dương Tử đã thổi hồn vào sự hoạt bát, tươi vui và sức sống mãnh liệt của Lâm Chí Tiêu. Những cảnh khóc của cô đầy tinh tế và cảm động. Tiêu Chiến cũng khắc họa sự dịu dàng và yếu đuối ẩn sau vẻ ngoài lạnh lùng của Cố Duy, đặc biệt là những khó khăn trên bàn phẫu thuật và sự chuyên nghiệp khi tiếp xúc với bệnh nhân, tất cả đều được thể hiện xuất sắc. Tuy nhiên, cách tiếp cận chắc như đinh đóng cột này của The Rest of My Life lại là con dao hai lưỡi. Ưu điểm là tính an toàn và ít lỗi, nhưng nhược điểm là có thể thiếu một số yếu tố bất ngờ. Một số khán giả nhận xét rằng 30 tập phim có phần hơi lặp lại ở một số đoạn, và một định dạng xúc tích hơn sẽ hoàn hảo hơn. Dù sao đi nữa, The Rest of My Life vẫn mang đến một góc nhìn mới mẻ về phim tình cảm lãng mạn. Tình yêu không chỉ là những khoảnh khắc hoành tráng, kịch tính, những khoảnh khắc bình dị, đời thường cũng có thể lay động lòng người. Trong một thị trường tràn ngập những bộ phim tình cảm ngọt ngào gia tạo, cách tiếp cận gần gũi và mới mẻ này đã trở thành điểm nhấn hút khách nhất của phim. Khán giả ngày nay không còn dễ bị lừa nữa, họ khao khát những cảm xúc chân thật đồng điệu với chính mình, chứ không phải những câu chuyện cổ tích lơ lửng trên không. Thành công của The Rest of My Life chứng minh một cách chính xác rằng những bộ phim tình cảm lãng mạn hay nhất luôn là những bộ phim chạm đến trái tim người xem sâu sắc nhất. Chỉ những câu chuyện tình yêu đời thường mới thực sự chân thật và dễ đồng cảm. Dương Tử bất ngờ tuyên bố trở thành nhà sản xuất phim. Sao Nhí Hiểu Tuyết chuyển hướng sang Dương sản xuất, không dựa vào ngoại hình, mà dựa vào tài năng. Từ diễn viên bị loại đến trùm hậu trường, cô đã đi trọn vẹn 20 năm. Đây mới thực sự là một ngôi sao hàng đầu trong ngành giải trí. Thức dậy, tên tuổi Dương Tử lại một lần nữa thống trị các chủ đề thịnh hành. Lần này, không phải vì phim mới ra mắt, cũng không phải vì giải thưởng lớn nào, mà là tin tức khiến nhiều người phải thốt lên. Thật bất ngờ, cô chính thức tuyên bố trở thành nhà sản xuất. Tin tức này ngay lập tức gây sốt trên mạng, trong khi hầu hết các diễn viên cùng độ tuổi vẫn đang loay hoay tìm kiếm một vai diễn phù hợp. Dương Tử đã âm thầm hoàn thành quá trình chuyển đổi của mình. Cô không còn bằng lòng với việc chỉ đứng trước ống kính, chờ đợi kịch bản được trao cho mình nữa. Cô quyết định bước vào hậu trường, trở thành người quyết định các dự án, xây dựng đội ngũ và kiểm soát định hướng sáng tạo. Sự thay đổi này, trong mắt những người quen biết, không phải là một quyết định nhất thời. Nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của Dương Tử, mỗi bước đi đều vững chắc và rõ ràng. Ấn tượng của hầu hết mọi người về cô bắt đầu từ vai Tiểu Tuyết trong Nhà Có Con. Vai diễn này đã đưa cô trở thành cái tên quen thuộc, nhưng cái mác Sao Nhí lại là con dao hai lưỡi, hạn chế nhận thức của công chúng về cô trong một thời gian dài. Mọi người chỉ nghĩ cô là cô gái nhà bên,
dường như đã hạn chế các vai diễn của cô. Có thời gian, cô thậm chí còn phải đối mặt với tình cảnh không có vai diễn nào để đóng. Một số người nghi ngờ ngoại hình của cô, cho rằng với ngoại hình như vậy cô ấy không thể đóng vai một người phụ nữ xinh đẹp. Nhưng Dương Tử sở hữu một tinh thần bất khuất, cô không khuất phục trước những tranh cãi, mà thay vào đó cô đã chọn con đường gian nan nhưng hiệu quả nhất, rèn luyện kỹ năng diễn xuất. Cô đã dồn gần như toàn bộ năng lượng của mình vào phim trường. Cô liên tục cân nhắc từng ánh mắt, từng câu thoại cho đến khi tìm ra cách thể hiện nhân vật phù hợp nhất. Cô từng công khai tuyên bố mình không phải là một diễn viên có năng khiếu bẩm sinh mà chỉ có thể dựa vào sự chăm chỉ. Chính sự chăm chỉ này cuối cùng đã mang lại kết quả mỹ mãn. Trong Trận Trường Sa, cô vào vai Hồ Hương Hương, từ một cô gái ngây thơ, hoạt bát cô đã trở thành một người mẹ điềm tĩnh, mạnh mẽ, vượt qua dông bão chiến tranh. Cốt truyện trưởng thành của nhân vật này đầy đủ và cảm động, đặc biệt là nỗi đau buồn tuy nhẹ nhàng nhưng vô cùng lớn lao ở những giai đoạn sau, đã chạm đến trái tim biết bao khán giả. Bộ phim này khiến mọi người nhận ra rằng Dương Tử không còn chỉ là Tiểu Tuyết nữa, cô có thể đảm nhận những vai diễn phức tạp và sâu sắc. Vai diễn Cẩm Mịch của cô ban đầu ngây thơ, trong sáng, nhưng sau khi trải qua một mối tình trắc trở, cô rơi vào đau khổ và tuyệt vọng tột cùng. Dương Tử đã khắc họa sự tương phản rõ nét này với sức tác động mạnh mẽ đến cảm xúc. Những cảnh khóc của cô được trau chuốt tỉ mỉ và tinh tế, chứ không chỉ là những tiếng than khóc đơn thuần, nhưng thay vào đó, chúng cho phép khán giả cảm nhận rõ ràng sự giằng xé nội tâm và bất lực của nhân vật, khiến cảm xúc của họ thăng trầm theo cảm xúc của khán giả. Trong Trường Ca, kỹ năng diễn xuất của cô thậm chí còn tinh tế hơn. Cô đảm nhận hai vai, không chỉ tiêu dao, mà còn khắc họa chính xác nhân vật Nam Văn Tiểu Lưu. Cô đã thể hiện hoàn hảo vẻ ngoài vô tư lự, phóng khoáng của Văn Tiểu Lưu và bản chất mỏng manh, dịu dàng bên trong, chuyển đổi giữa chúng một cách liền mạch, không hề có sự mâu thuẫn. Thông qua hàng loạt tác phẩm được giới phê bình đánh giá cao và phổ biến, Dương Tử đã hoàn toàn rũ bỏ hình tượng sao nhí và khẳng định vị thế là một nữ diễn viên hàng đầu. Những năm tháng kinh nghiệm này đã giúp cô hiểu sâu sắc hơn về ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình. Cô hiểu rõ tầm quan trọng của một kịch bản hay và một ekip sản xuất chuyên nghiệp đối với một dự án và một diễn viên. Việc chờ đợi thị trường lựa chọn và thụ động tiếp nhận dự án mang lại quá nhiều bất ổn. Thay vì giao quyền kiểm soát sự nghiệp cho người khác, cô chọn cách tự mình tạo ra cơ hội. Trở thành nhà sản xuất đồng nghĩa với việc cô ấy sẽ tham gia sâu vào quá trình phát triển ban đầu của các dự án, từ việc lựa chọn và trau chuốt kịch bản đến việc lựa chọn đội ngũ sáng tạo và kiểm soát toàn bộ quá trình sản xuất, cô ấy sẽ có ảnh hưởng đáng kể. Đây không chỉ đơn thuần là một sự thăng tiến, đó là một lựa chọn chủ động của một nữ diễn viên với hơn 2 thập kỷ kinh nghiệm trong ngành. Dựa trên chuyên môn sâu rộng của mình, cô ấy hiểu rõ loại câu chuyện nào sẽ gây được tiếng vang với khán giả và loại sản phẩm nào tạo ra những tác phẩm chất lượng cao. Quyết định này được coi là một bước tiến tự nhiên trong ngành. Sau nhiều năm làm việc chăm chỉ, cô ấy đã tích lũy được một lượng người hâm mộ đông đảo, sức hút mạnh mẽ trên thị trường và kinh nghiệm vô giá trong ngành. Những điều này là những giá trị cốt lõi của cô ấy khi chuyển sang vai trò nhà sản xuất. Cô ấy không còn chỉ là người tham gia vào một dự án mà đã trở thành một trong những người khởi xướng và dẫn dắt dự án đó. Phản ứng nhiệt tình từ cư dân mạng đã chứng minh điều này. Nhiều người mô tả thông báo chính thức của cô ấy là một bước ngoặt. Đằng sau lời khen ngợi này là sự công nhận về năng lực chuyên môn trong quá khứ của cô ấy và sự trân trọng đối với lòng dũng cảm của cô ấy khi bước ra khỏi vùng an toàn và theo đuổi những mục tiêu nghề nghiệp cao hơn. Từ Tiểu Tuyết được yêu mến, trở thành nữ diễn viên hàng đầu với rating cao ngất ngường, rồi đến Giám đốc Dương, nắm giữ thế giới hậu trường. Cô đã đi trên con đường này hơn 20 năm, con đường này không hề trải đầy hoa hồng, đã có những khó khăn và hoài nghi trên đường đi, nhưng cô đã kiên trì không ngừng nghỉ để tạo nên thế giới rộng lớn của riêng mình.